Hello, tuni ai Kuki channel ai say điều hi ai le it software download ding ham ti phat ma sa choi ne say ta ven ai hi banga mi tam pin question nan bol ji uchun e chi chu na say yu hitin e chi vai an available Google ana chi ding ai na Google ana chi zo ting le ai lo vai le chlai na chi the pirate bay ti i tai ma le chi ta bangai the pirate bay hong tin na net omlo gì sẽ net ga on hitin net ke off hin the pirate bay ana chi ding hin the pirate bay ana chi ting le hi chi ta bangai hung do an tin ni chawai phat ma sai sei ma bang ven phat ma sa chu power director downloading dan ka ti re hin ni chawa choi chawai power director na director type melang hitin click lesson tai ne click ting le power director do antin ne tai power director na 11 na hi in hi chi abana ve to lesson tampi denge 11 si lo chala ya nan do mai le 15 yong na jit thei nan do mai le 14 yong na jit thei na hi chala yong na download thei hi in aban le idiom hana Paemaker ho NABOL no mai le chalai search bar ma mai Paemaker type melang chiwa ko na zo na download de ngai na chi in chi zo ting le chiwa hi khat omen chalai ga refresh utin aji chu chiwa hi do chen lo na thi man lim khat do reng hi in chi zo do lo ji chun chi ga refresh kin no hitin Hiện ông độ em tin hiện tại ông độ dấu tiền để chỉ Paemaker na Windows à tiếng hiện nói là ngay về số lệ chân anh ra cho Mac à hoặc là mình anh này chỉ Windows ai download để vậy chỉ chân chỉ download vậy nó về tiếng ấy chỉ lại mi sống thầm là khát nên download hiện mình chỉ bàn là cho chỉ create file serial number hoặc thà chỉ chân chỉ vậy tiếng ta san ông mình chỉ download đi go tin chỉ lại này click đầu tiên lấy chỉ ông kiểu ngồi vết ngay lâu cho advertise nè chỉ lại bài nó chỉ kịp tin chỉ lại bài nó chỉ đầu tiên lấy chỉ lại Paemaker and series na serial number hong maintain bạn lấy chỉ thi man lim pen này chỉ vào lim khát pen này chỉ là click tin này chỉ là click đầu tiên lấy trên click dấu tiền là chỉ hong em tin na chỉ hong dấu tiền là open torrent na mi ding phat ma sa cho torrent yong it install boleng am ti yong in a say yo hitain chỉ vậy na download phat na khat chui chỉ vậy na download này le na nộp hon na post na bola na nộp hon na download thein ne hap ta khat hap ta ni jong le i chan ki download hame chỉ wa pa na chong ki pan ding hi na ita zo tam pi la lo wei ji chun chu Paemaker software iti download ding ham ti how khari ga se na chi 128 MB so hi in na chi hi in aban tu hi amasa so power director thuong in a save na chong chu na download no mai le chi la ya hi na type kit ding hi power director thì ai tại na type ding hi that power director version is that na de ham jong so na de la 14 yong na type the 15 yong na type the hi na hi chia BAILAM not na pe ne tore nai chibai village 12 hi in hi chi 16 hi in hi chi 15 hi in na
chưa lại nó để bên nó download thế hiện bạn là phát massage Photoshop in xây dấu tạo bên nè chưa vòng rồi chỉ lấy website nào của này nó để nó download thế na ATM na Photoshop na daya only chưa vào của na Photoshop na tay mà nó download thế nó not my Illustrator na daya only chưa vào của na nó download thế Illustrator tin na type legend chỉ vài software is cái na download thế na free à in chỉ mà cha sum pi ngai po này chỉ chú tu nia pacemaker iti download ding ham ti hal chai ga sei now hintin che na download jo ting le chi pacemaker chung chang rong hi in sei ki te hi in na hi chun software download ding dan chu hi ta ki download hi in ai la na download ma sanga na bet ding activation card key ham a keygen ham a crack file na am ti ho na hi joy na bet the na no mai le che bai software lo wa ikhat dong na download the movie ho ne che ba ko nai movie film ho na film ho ne che ba ko nai ki download the chelaya na velo han youtube na pacemaker I download pe na chahi na chelai na download a complete zo ting le hi tai right click na mi ai lawai le ikhat na na chi the hi in right click mi khel khel lawang chi ba hi open content folder ang na hon the hi in ai le so converted file ti wang na ikhat the hi in hotia na chi nom lawai le chelaya ko na detail na mu the hi na chelaya ve le chon c user shown documents aban le adobe pacemaker serial update tia hitai in chelaya a folder pe na ching na ti ai le na file a chu na chi ding ai na ikhana chu na chi ding to a kisai ma ba nga chu detail a chu chelaya c download na he vele chun chelaya maintain chelaya hichi adobe pacemaker na hichi hi in hichi na honding na honjok ting le hichi bai vele chun a size ki banglo chuna a size ki banglo hi in hichi bai ga hong hi tin folder tha khat se mai tin folder tha khat se mai tin pacemaker ga tu te pacemaker na chilaya he koi lu nai tin chi ihon musang ven chi ga kat nai tin mun cho main podo oi tin chi nang na nop la na koi the na nop lo wa la amonang chena bol den the na ai bang chi mun cho ma thang de sang a cho software sungain polut nai tin ke transfer na lain hiện tại ai khát dấu tiếng lệ thì cho bài right click na mẹ tính bạn lại extract here na extract here bol được extract na bol tính extract cái chạy tiếng lệ to ai chỉ hòn đều na na hòn đính na hòn dấu tiếng lệ anoi là ngã chỉ số là chọn cho bài setup or maintain chỉ setup bên hi na click ting bạn là ok na mẹ tính ok na mẹ dấu tiếng lệ chỉ install hong cái ball and tin trong khát năng ngã dengan hi na install na ball dấu tiếng lệ slide next na mẹ tính bạn là ep language na pau ep ham na dei ham Canadian English na dei ham international English na dei ham US English na dei ham na dei pen na len the hi na bạn lại cho bài US quay kiện với tin bạn lại cho bài accept na mẹ tính nghe cho bài typical or compact ai lâu là custom na năng na dei dan na khial nom ham na typical là quay với tin
chỉ là coi dấu tiền này cho vay không tập biệt business ham hay là individual na cho business cái rằng là hiện individual là coi hết na bạn lấy lại hoa ông na fill up thế nghe lại hoa fill up na tiếng cho serial number không ai tiếng hiện nghe serial number cho hi lại về là chọn serial number hi chỉ pen này na copy tiếng bạn lấy lại copy chỉ là hòn tiếng chỉ lại paste khát na cái paste tan hiện tao hi chỉ hậu cha hin độ tin chỉ vào cô na he Control C miễn lăng bạn lấy chỉ vào Control V nè tao cho nó copy thế ấy là vào lấy chỉ vào là tại thế 2998 nè 8 hiện tin bạn lấy 7586 bạn lấy 7388 chạy nó bên là 7545 nè tại là tại tiếng như chỗ ông nó nộp mai lệ na fill up thế hiện anh là fill up trong iPhone thế là na fill up coba ya nah next mẹ ơi tên bạn lệ coba yes na mẹ đây yes na mẹ dấu tiền lệ coba next tại ông complete tiền lệ ok mẹ ơi tên coba display readme chỉ là đây là vậy lệ finish na mẹ đây ngay na mẹ dấu tiền là ok mẹ là cho nên chỉ install ta chỉ vậy install ta này hết là vậy lệ chỉ vậy readme ở mình này chỉ readme file là na biết na này khát thế hiện ai là vậy lệ tua chỉ video na biết na cô này ban cha này khát na này chỉ vào cô na cho NABOL thế hiện na chỉ ở đằng hoàng hay nó nộp mai lệ extract NABOL thế hiện ai hiện lấy cho all version hiện đỉnh hiện chỉ chú tu nia Paemaker et install bol đỉnh ham download bol et install bol đỉnh ham ti iga say hiện tin tu ai hiện nó hòn no mai lệ Paemaker chú to bang ham ai lo lệ pia cái chẳng ham ti ông chỉ và nan request dung chui vào cái xe hiện nay chỉ cả là ông cái dẹp hiện chỉ là chỉ lăng bạn lấy chỉ và đọc mà chỉ là chỉ và Paemaker 7 ông mình tin itu Paemaker hi lang pia cho thil type na document so ai lo vai le khabu sim na documentary ho sim hon e chi hoi aza ji wa hi na masanga chu Paemaker ya na popular hi in ai la tu lai chu InDesign MS Office ti ho bo ai min a boltan hi ji chun hi chi bang hi na he thi mai le chun ha cho ha jep mai na a hello dinga ai wanga ATM hana na za thi mai le wang chu hi chi hi ambaya bai i za kai shortcut na so ke to wang type mai hi in hi chi hi interface to hi in chi an available hi chi ba ko nai it le khabu sim dingam ti request an bol chi nan bol chi chun hi chi thuang he hal cha in sei kop ji de wa hi in hi chi ba hi new sim on jong hi chi Paemaker ya azaw hi na Paemaker a ko nai ki sim hi in na phat ma sai na sei yu biodata ong chu chi ba ko na ong sim thei ki nei ahin la aza ta ne aza chom hi in na ni chi chu tu nia hal chai ga sei thei yu et hoi la ya ko na Paemaker download na et install bola et za deng ham na ti chu
al chai ga sei the nào hi chan chu in tin itiam khat an het lo na mai le comment an bol thei hu in a kit video ting le hi chi it arrange bola file tha it honding ham ti also in a sei de we in cho I pia ki jang hi chi pia ki jang ti ho it lim koilu na I lo le text koilu na news type ma it ja ding ham ti ong in a sei de we in hi chi chan chu tu ni a download dan le install dan I ga sei the now It's chan join tin tu ni Kuki channel vezo si na bon win ka kipa na kan phongin subscribe nai lo no mobile subscribe na bol win na ka kipa